Xin chào các bạn, lại là mình đây, Ong Mê Phim đây. Hôm nay mình sẽ mang đến cho anh em một bài review nóng hổi về bộ phim kinh dị trí tuệ nhân tạo siêu đặc sắc Kẻ đồng hành, The Companion 2025. Bộ phim lấy bối cảnh tương lai gần, nơi con người đã tạo ra những mẫu robot thông minh có thể giúp ích vô số việc, đặc biệt là dành cho các thanh niên FA lâu năm không cần tán gái mà vẫn có bồ. Công nghệ đỉnh cao như thế nào? Liệu có thật sự hoàn hảo? Hãy cùng mình khám phá ngay nào. Nhân vật chính của chúng ta là một cô nàng xinh đẹp và độc thân tên Iris. Một ngày đẹp trời, cô ghé siêu thị mua đồ và vô tình đụng độ một anh chàng điển trai với nụ cười tỏa nắng. Chỉ sau một ánh nhìn, hai người như bị thần Cupid bắn trúng tim, tốc độ yêu nhanh còn hơn cả wifi căng vạch. Anh chàng đẹp trai này tên là Joe, vừa hiền lành lại hài hước, thế là Iris rơi vào lưới tình không lối thoát. Sau một thời gian quen nhau, Joe dẫn Iris đến một căn biệt thự siêu sang trọng trên đồi để gặp gỡ hội bạn thân. Nghe qua thì tưởng chuyến đi tình yêu lãng mạn, nhưng thực tế Iris nào biết mình sắp bước chân vào ổ hổ báo. Tại biệt thự, Iris được giới thiệu với chủ nhà Sacha, một đại gia trung niên người Nga cùng cô bồ trẻ tên Kat. Ngoài ra, còn có một cặp đôi đồng tính đáng yêu là Patrick và anh chàng mũm mĩm Y. Ai nấy đều vui vẻ chào đón Iris, nhưng có vẻ như Sacha nhìn cô với ánh mắt hơi kỳ lạ, như thể đang có ý đồ gì đó. Bữa tiệc diễn ra vui vẻ, mọi người cùng nhau ăn uống, trò chuyện rôm rả. Patrick kể về lần đầu gặp Y trong một buổi hóa trang Halloween, nghe mà thấy cưng xỉu. Còn Iris cũng ngọt ngào chia sẻ về lần đầu gặp Joe tại siêu thị, một ký ức đẹp mà cô không thể nào quên. Nhưng số phận éo le làm sao, cô gái nhỏ bé nào biết rằng ngay tại căn biệt thự này, cuộc đời cô sẽ rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. Sau một đêm nồng cháy với Joe, sáng hôm sau, Iris tỉnh dậy với tinh thần sảng khoái, muốn ra hồ nước hóng gió. Joe bảo cô cứ xuống trước, anh sẽ đến sau. Vừa bước ra đến hồ, cô hít một hơi thật sâu tận hưởng khung cảnh hữu tình, nhưng bỗng nhận ra có một con dao trong túi quần. Cái quần què gì vậy? Mình có mang trái cây đâu mà có dao gọt hả trời? Chưa kịp hoàn hồn thì Sacha xuất hiện. Lão nhà giàu này một mình ra hồ tắm nắng, nhìn thấy Iris liền vẫy tay gọi lại gần. Cô gái có chút ngại ngùng nhưng vẫn lịch sự lại gần. Sacha bày tỏ nỗi lo sợ cháy nắng, nhờ Iris thoa giúp kem chống nắng. Ok fine, quý ông lịch lãm mà lo ra rẻ cũng là chuyện bình thường. Iris hoảng hốt lùi lại, mắt trừng trừng nhìn lão già trước mặt. Ủa alo, ông định làm gì vậy? Sacha nhếch mép cười gian xảo, em biết tôi định làm gì mà. Không chần chừ, Iris vớ lấy chai rượu trên bàn và đập thẳng vào đầu lão. Tiếng vỡ choang vang lên, Sacha lảo đảo rồi ngã xuống. Cô thở hổn hển, tưởng đâu lão đã về với tổ tiên, nhưng không, chỉ vài giây sau, Sacha gầm lên tức giận, lao đến tác động vật lý với Iris. Trong giây phút ấy, cô chợt nhớ đến con dao trong túi quần. Với chút sức lực cuối cùng, cô rút dao ra và đâm mạnh vào cổ gã đàn ông. Một nhát chí mạng. Hoảng sợ tột độ, cô chạy vào nhà cầu cứu mọi người. Nhưng khi nhìn thấy cô với bộ dạng đầy máu, cả nhóm đều trố mắt kinh hãi. Cô cố gắng giải thích, hơi thở gấp gáp, nhưng chưa kịp nói hết câu thì Joe tiến đến. Em cần nghỉ ngơi đấy, Iris. Ngay khi câu nói dứt, mắt Iris lập tức chuyển thành màu trắng, toàn thân cứng đờ rồi đổ gục xuống như một con búp bê hết pin. Không còn nghi ngờ gì nữa, Iris chỉ là một con robot. Cô không phải con người, mà chỉ là một sản phẩm công nghệ cao do một công ty chuyên chế tạo robot thông minh sản xuất. Những robot như cô được lập trình để có cảm xúc, suy nghĩ và ký ức như con người, nhưng tất cả chỉ là lập trình. Người sở hữu robot có thể tự do điều chỉnh trí thông minh, cảm xúc, thậm chí cả chế độ khóa an toàn để đảm bảo robot không thể tấn công con người. Và Joe chính là người đã mua Iris. Tất cả những ký ức mà cô có, từ lần đầu gặp Joe ở siêu thị, những lần hẹn hò lãng mạn, cho đến tình cảm cô dành cho anh ta, đều là giả. Joe thản nhiên đặt Iris lại trên ghế, nhìn cô với ánh mắt lạnh lùng. Thực ra, em chỉ là một món đồ chơi mà thôi. Iris, dù đã bị vô hiệu hóa, vẫn cố gắng cựa quậy, đôi mắt ánh lên sự hoang mang tột độ. Không, không thể nào, tôi có cảm xúc, có ký ức, tôi không phải robot. Joe bật cười, rút điện thoại ra và bắt đầu điều khiển cô. Ngay lập tức, Iris phát ra những câu nói bằng hàng loạt ngôn ngữ khác nhau, từ tiếng Anh, tiếng Pháp đến cả tiếng Nhật, Trung Quốc. Nhìn thấy chưa, chỉ là một phần mềm trong em thôi. Joe thở dài, lắc đầu. Vấn đề là tôi đã vô tình tắt tính năng khóa an toàn, khiến em có thể giết người. Bây giờ thì xin lỗi nhé, nhưng em sẽ phải bị trả về nhà sản xuất. Iris mở to mắt, hoảng sợ đến tột cùng. Không, làm ơn đừng, tôi có thể làm bất cứ điều gì anh muốn, chỉ cần đừng xóa tôi. Ngay lúc đó, Kat xuất hiện. Cô ta nhìn Joe, giọng nghiêm túc, chúng ta cần nói chuyện. Hai người rời ra một góc bàn bạc, Iris vẫn ngồi đó, nhưng cô nghe thấy loáng thoáng cuộc trò chuyện. Hóa ra tất cả chỉ là một màn kịch. Joe và Kat đã lên kế hoạch từ trước, họ cố tình lợi dụng Iris để giết Sacha. Bọn chúng vô cùng thích thú khi kế hoạch đang diễn ra đúng như dự định. Cả hai nói chuyện mà không hề hay biết rằng lúc này Iris đang cố gắng tìm cách mở dây chói. Cô phát hiện con dao rơi trên sàn, liền nhích dần về phía nó, dùng lưỡi dao sắc cắt từng nút dây, những sợi dây thừng dần lỏng ra. Khi Joe bước ra, nhận ra Iris đã gần thoát khỏi sự giam cầm thì đã quá muộn. Bốp, Iris tung một cú đấm thẳng vào cổ hắn. Cô vừa lấy chiếc điện thoại trên bàn và lập tức chạy vào rừng. Joe hoảng loạn, biết mọi chuyện đã vượt quá tầm kiểm soát. Hắn nhanh chóng kể hết cho Patrick và Y, cầu xin sự giúp đỡ để bắt Iris trước khi cô ta kịp gây thêm chuyện gì khác. Kat lúc này mới lên tiếng. Cô ta mở một chiếc tủ bí mật, bên trong chứa hơn 12 triệu đô tài sản của Sacha. Thì ra, mục đích thực sự của bọn họ là giết chết ông chủ nhà để cướp toàn bộ số tiền khổng lồ này. Nhìn thấy khoản tiền kết xù,
Y lập tức đồng ý tham gia kế hoạch. Nhưng điều khiến mọi người sốc hơn chính là Patrick lúc này mới lộ ra thân phận thật. Anh ta cũng là một con robot, giống như Iris. Không chần chừ thêm, cả bốn người lập tức trang bị súng, chuẩn bị lên đường săn lùng Iris. Về phía Iris, cô đang chạy trốn trong rừng, hơi thở gấp gáp, bàn tay run rẩy mở màn hình điện thoại, những dữ liệu về cô hiện lên rõ ràng. Tất cả những gì Jones nói đều là sự thật. Cô chỉ là một con robot, một cỗ máy có thể thay đổi ngoại hình và giọng nói chỉ bằng vài nút bấm. Nhưng điều làm cô sốc hơn chính là phát hiện ra Jones chỉ cho phép cô sử dụng 40% trí thông minh. Vậy nếu tăng nó lên mức tối đa thì sao? Không suy nghĩ nhiều, cô lập tức kéo thanh điều chỉnh lên 100%. Ngay khoảnh khắc đó, bộ não nhân tạo của Iris bỗng trở nên linh hoạt hơn bao giờ hết. Hàng loạt phương án trốn thoát xuất hiện trong đầu cô, và cách tốt nhất chính là quay lại căn biệt thự. Nếu có thể vào được chiếc xe tự động của Jones, cô có thể điều khiển nó để rời khỏi nơi chết chóc này. Nghĩ đến đây, Iris lập tức hành động. Cô nhanh chóng rời khỏi chỗ ẩn nấp, len lỏi qua những tán cây để quay lại căn biệt thự. Nhưng chưa kịp đi được bao xa, cô chợt khựng lại. Ngay phía trước, Y và Patrick đang đứng nói chuyện. Tim cô đập mạnh, vội vàng nép mình sau một gốc cây to, cô nín thở để không bị phát hiện. Lúc này, Patrick đang nói chuyện với Y, giọng đầy lo lắng. Cậu ta từ lâu đã biết mình không phải con người, mà chỉ là một con robot được tạo ra để phục vụ người khác. Nhưng điều cậu lo sợ nhất chính là việc Y sẽ đối xử với mình tệ bạc, giống như cách Jones đã làm với Iris. Y nghe vậy thì vô cùng ngỡ ngàng. Làm sao em có thể biết được điều này chứ? Nhưng Patrick không hề ngu ngốc. Cậu là một robot vô cùng thông minh, có thể tự sâu chuỗi mọi chuyện xảy ra trong những năm qua để đi đến kết luận chắc chắn. Y vội trấn an, ôm lấy Patrick và khẳng định rằng anh thật lòng yêu cậu, sẽ không bao giờ phản bội hay đối xử tệ bạc với cậu như Jones đã làm. Iris trốn gần đó, nghe hết cuộc trò chuyện, trong lòng cô lúc này trào dâng nỗi tức giận. Jones đã lừa cô. Bất ngờ, cộp, một cành cây khô dưới chân gãy đôi. Y lập tức quay đầu về phía cô, rút súng, giọng nói đầy cảnh giác. Bùm, viên đạn xé toạc không khí, nhưng Y bắn trượt. Iris hoảng loạn bỏ chạy. Y bất ngờ nhảy lên, đẩy mạnh Iris xuống vực. Cả hai lăn lộn trên nền đất đầy đá sỏi. Chưa kịp hoàn hồn, Iris nhìn thấy khẩu súng bị rơi gần đó. Cả hai cùng lao đến chụp lấy. Trong lúc giằng co, ngón tay của Iris vô tình siết cò, đoàng, viên đạn cắm thẳng vào người Y. Nghe thấy tiếng súng nổ, nhóm của Jones lập tức chạy đến. Iris không còn lựa chọn nào khác, cô phải nhanh chóng quay về biệt thự. Cô lao vào trong xe và hét lên, khởi động, đi ngay. Nhưng chiếc xe không hề nhúc nhích. Jones đứng bên ngoài, tức giận đập mạnh vào cửa xe. Không có thời gian để hoảng loạn, Iris lập tức nghĩ ra cách. Cô kích hoạt tính năng thay đổi giọng nói, mô phỏng lại giọng của Jones. Hệ thống ngay lập tức nhận lệnh. Chiếc xe khởi động, doẹt, bánh xe vô tình cán ngang chân Jones, khiến hắn hét lên đau đớn. Tưởng rằng đã thoát, nhưng khi đi được một đoạn, màn hình xe đột nhiên báo lỗi. Tính năng khẩn cấp kích hoạt, phát hiện mất trộm, hệ thống khóa. Trong khi đó, Jones lê bước về phía Patrick, lúc này vẫn đang ôm lấy xác của Y, khuôn mặt đờ đẫn. Hắn cau mày. Patrick, đi tìm và bắt con nhỏ đó về đây. Nhưng Patrick không phản ứng, vẫn lặng im như một bức tượng. Tức giận, Jones rút điện thoại ra. Hắn khởi động lại hệ thống của Patrick. Hắn tăng mức độ nguy hiểm và cơn giận dữ của Patrick lên tối đa, rồi ra lệnh bắt Iris, đưa nó về đây ngay lập tức. Sau một lúc cố gắng phá cửa, cuối cùng Iris cũng thoát ra ngoài. Bất ngờ, đúng lúc đó, một chiếc xe cảnh sát chạy ngang qua. Thấy Iris người đầy vết thương, một viên cảnh sát già liền dừng xe, bước xuống hỏi thăm. Viên cảnh sát nhíu mày. Ông nhìn cô gái với bộ dạng bơ phờ, tóc tai rối bù nhưng mặt mũi thì như bôi đầy keo cứng ngắt. Bất chợt, ánh mắt ông dừng lại trên con dao dính máu trong xe. Ông lập tức lùi lại, đặt tay lên súng, giơ tay lên, không được cử động. Nhưng Iris chưa kịp phản ứng, từ đằng xa, Patrick đã xuất hiện. Cậu ta tung một cú đấm cực mạnh vào mặt ông cảnh sát, chỉ trong vài giây, ông ta gục xuống đất, bất động. Patrick nhìn Iris, không nói gì, chỉ lặng lặng bước đến, kéo cô lên xe cảnh sát. Khi Jones và Kate biết tin Patrick đã giết cảnh sát, cả hai đều tái mặt. Kate hoảng hốt, mọi chuyện đi quá xa rồi, tôi không muốn dính vào vụ này nữa. Tôi sẽ lấy một nửa số tiền rồi rời đi. Jones cố giữ cô lại. Đừng ngu ngốc, cô đi bây giờ chỉ khiến cảnh sát tìm ra nhanh hơn thôi. Nhưng Kate không nghe. Cô cương quyết đứng dậy, bước ra khỏi phòng. Patrick bước đến. Kate chưa kịp hiểu chuyện gì, bỗng, xoẹt, con dao cắm thẳng vào lưng cô. Kate trợn tròn mắt, lảo đảo, tay run rẩy đặt lên vết thương đang không ngừng chảy máu. Cô cố nói điều gì đó, nhưng cuối cùng chỉ kịp ngã xuống ghế, rồi gục hẳn. 12 triệu đô giờ đây hoàn toàn thuộc về hắn. Hắn quay sang Patrick, cười lạnh. Tốt lắm. Hắn quay lại với Iris. Lúc này, cô đang bị trói chặt vào ghế. Hắn giả vờ dịu dàng, anh vẫn luôn yêu em biết mà. Nhưng Iris chỉ nhìn hắn với ánh mắt căm hận. Đừng diễn kịch nữa, Jones, anh chỉ yêu chính bản thân mình thôi. Hắn nhớn mày. Em nghĩ em có tư cách phán xét tôi à? Iris cười nhạt. Tôi biết nhiều hơn anh nghĩ đấy. Tôi biết anh luôn thấy mình bị vũ trụ nợ nần. Tôi biết anh ám ảnh với việc phải kiểm soát mọi thứ. Và tôi cũng biết rằng bộ phận đàn ông của anh dưới mức trung bình. Sắc mặt Jones lập tức thay đổi. Hắn siết chặt nắm đấm. Hắn rút điều khiển, chỉnh mức độ thông minh của cô về không. Đôi mắt của Iris dần trở nên trống rỗng. Cô chỉ còn là một cái vỏ rỗng, vô hồn. Nhưng như vậy vẫn chưa đủ. Jones lấy một cây nến đang cháy, đặt dưới tay cô. Hắn muốn cô cảm nhận được nỗi đau.
ngọn lửa từ từ lan lên cánh tay. Da thịt cô cháy xém, bốc mùi khét lẹt. Sau một lúc, hắn nhấc khẩu súng lên, đặt vào tay cô. Hắn muốn cảnh sát nghĩ rằng Iris bị lỗi hệ thống, phát điên và tự sát. Tất cả mọi tội ác sẽ đổ lên đầu cô, hoàn hảo. Sau một hồi cố gắng chống lại lệnh, nhưng không thể, cuối cùng Iris buộc phải bóp cò. Zeus lập tức gọi điện cho công ty, yêu cầu họ đến kiểm tra và đưa cô đi. Hắn còn giả vờ buồn bã, tỏ ra như thể tất cả là lỗi của mình. Nhưng có một điều hắn không ngờ đến, dữ liệu của robot không nằm ở phần đầu, mà là ở phần bụng. Nhân viên công ty thông báo sẽ mang Iris về để kiểm tra toàn bộ hệ thống, xem thực sự đã có chuyện gì xảy ra. Kế hoạch bị lệch hướng khiến Jones vô cùng lo lắng. Hắn quay sang Patrick, xử lý bọn họ. Patrick xuất hiện ngay trước mặt, cầm súng bắn chết người nhân viên lớn tuổi. Người còn lại hoảng sợ, vội bỏ chạy vào rừng. Nhưng cậu ta vừa chạy được một đoạn thì phát hiện xác chết ngổn ngang. Cậu ta kinh hãi, tim đập thình thịch. Ngay lúc đó, Patrick xuất hiện ngay sau lưng, giơ súng lên chuẩn bị bóp cò. Iris tỉnh dậy, nghe thấy tiếng súng bên ngoài, cô vội chạy ra. Thấy Patrick sắp kết liễu người nhân viên, cô lao đến ngăn cản, nhưng sức cô quá yếu. Iris liền cố khơi gợi ký ức của Patrick về Y, người bạn trai cũ của cậu ta. Zeus chính là kẻ đã xóa đi mọi ký ức của cậu. Patrick thoáng sững người. Cậu ta nhìn về phía xác của Y gần đó. Những hình ảnh ký ức chợt ùa về, cậu hiểu ra tất cả. Patrick từ từ nhấc máy trích điện, đâm thẳng vào người mình. Toàn bộ hệ thống bị sập nguồn ngay lập tức. Trong khi đó, tại biệt thự, Zeus điên cuồng nhét tiền vào vali. Hắn định bỏ trốn, nhưng anh định đi đâu vậy? Iris đã đứng đó từ lúc nào? Cô cầm súng, nhắm thẳng vào gã đàn ông bội bạc. Zeus vội rút điện thoại, định hack lại hệ thống của Iris. Nhưng cô chỉ cười. Anh hết quyền điều khiển tôi rồi. Cậu nhân viên còn sống đã giúp cô phá vỡ sự kiểm soát của Zeus. Hắn lập tức giở chiêu cũ, giả vờ ngọt ngào. Nhưng ngay khi Iris không chú ý, hắn lao đến, đẩy cô ngã xuống sàn. Đúng là gã đàn ông tồi tệ. Ngay cả với người từng yêu thương mình, hắn cũng không ngại ra tay. Zeus nhấc khẩu súng, chĩa thẳng vào bụng Iris. Lần này, tao sẽ không nhầm lẫn nữa. Nhưng ngay lúc đó, Iris siết chặt tay, cầm chặt dụng cụ mở nắp chai, xoẹt, cô đâm thẳng vào đầu Zeus. Hắn trợn trừng mắt, máu trào ra, hệ thống thần kinh tê liệt, não hắn từ từ bị rút ra khỏi cơ thể. Zeus bay màu ngay lập tức. Iris thở dốc, nhìn xuống xác của gã đàn ông bội bạc. Cô đã thành công trả được mối thù. Giờ đây, cô là một người máy tự do, không ai có thể điều khiển cô nữa. Bộ phim kết thúc với một thông điệp sâu sắc. Dù là con người hay robot, ai cũng có cảm xúc, cũng biết tổn thương. Chơi đùa với cảm xúc của người khác, sớm muộn cũng sẽ nhận lại hậu quả. Những kẻ tham lam, ích kỷ, luôn coi mình là trung tâm vũ trụ, rồi cũng sẽ có ngày phải trả giá. Hy vọng rằng trong tương lai, robot sẽ giúp ích cho con người theo hướng tích cực, chứ không trở thành vũ khí cho những kẻ xấu. Nếu bạn thích video này, đừng quên để lại một like và comment nhé. Đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bản tóm tắt phim mới nhất của mình. Hẹn gặp lại các bạn thân yêu.